Nghe bà con trong làng gần đây nói, bên ngọn núi đối diện có người hái được 50 cân nấm tùng nhung. Mình thì không tin lắm, nên quyết định lên núi xem thử cho biết. Ha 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 ha, bạn nhìn thấy chưa? Kia là cái gì vậy? Cây tùng nhung đầu tiên của năm nay, đẹp thế này đúng là hàng tuyển. Sướng thật sự luôn, cây này ít nhất cũng phải 10 cm. Đào luôn bằng tay cho nhanh, cầm trong tay mà phấn khích không chịu nổi. Mấy ngày nay bán được 2 triệu một cân đó. Bên cạnh còn một cây nữa không lọt khỏi mắt mình đâu. Cây này khỏi nói cũng là hàng tuyển. Vừa lên núi đã gặp liền 2 cây đẹp, tim thì đập thình thịch, tay thì run bần bật luôn. Đi thêm chừng 20 phút lại phát hiện thêm 2 cây nữa. Loại này cũng là hàng tuyển nha. Xem ra hôm nay đúng là có số phát tài rồi. Mấy cây này dùng gậy nại lên sẽ chắc hơn. Vì đất ở đây hơi cứng nên tay mình đào không nổi. 2 cây này chắc tầm 6 đến 7 cm. Tìm tùng nhung chi cá lông mà mắc su đất đúng là một nghề kiếm tiền. Nhưng muốn tìm được thì cũng chẳng dễ chút nào. 2 cây này chắc cũng được khoảng 250.000 đó ha ha. Tùng nhung, tùng nhung. To không? Đã không? Thật ra 2 cây này là mình tìm hơn 1 tiếng rưỡi mới thấy được. Cực kỳ tốn mắt luôn mà sản lượng lại rất thấp. Mỗi cây tùng nhung đều là món quà của thiên nhiên, thật sự không hề dễ dàng. Phải nhẹ tay nâng nó lên, làm hư là mất giá liền nên đào cây nhỏ lấy cảm giác trước. Cây này là hàng to nè, chỉ tiếc là cảm giác sắp bung dù rồi. Nghe tiếng giòn đặc trưng của tùng nhung chưa? Không chờ nổi nữa là nhổ lên liền, sợ người khác nhìn thấy mất. Càng nhìn 2 cây này mình càng thích. Bắt che lại chút. Mình lại phát hiện thêm cây này nữa, cách cây trước khoảng chừng 10 phút tìm kiếm. Đừng thấy nó chỉ ló cái đầu lên thôi mà nghĩ là nhỏ, mình đoán ít nhất cũng phải 8 cm. Nóng ruột nên lấy gậy gõ thử. Cảm giác còn không chỉ có 8 cm đâu, mọc sâu quá nên không dám dùng lực mạnh. Sợ lỡ tay làm gãy mất, đột nhiên thấy có gì đó không ổn. Chuyện không muốn nhắc cuối cùng vẫn xảy ra, trời ơi nó gãy mất một đoạn rồi. Phần gốc còn kẹt lại trong đất, vậy là mất tiêu giá trị rồi. Lại phát hiện thêm 2 cây nữa, một cây to một cây nhỏ, ban đầu mình không định đào đâu. Nhưng không còn cách nào khác, đào cây to thì chắc chắn ảnh hưởng cây nhỏ bên cạnh. Thôi thì gom luôn cả lớn lẫn nhỏ vậy. Thật ra cây này cũng không nhỏ lắm, khoảng 4 cm. Bên cạnh lại thêm một cây nữa, cây này hơi nhỏ, khoảng 4 cm, sửa gọn nhẹ luôn. Mọi người thấy không, ở chỗ này chắc chắn không chỉ có một cây đâu. Bởi lắp bắt ra xem thì đúng là 2 cây thật. Chuẩn luôn một cặp song sinh. Cái này dùng tay đào là được rồi, không cần dùng gậy nữa. Mọc hơi dị dạng một chút, không được chuẩn phôm lắm. Cây còn lại cũng theo mình về nhà hưởng phúc nha. May mà chưa bỏ đi đó, mình cảm giác bên cạnh còn nữa. Thế là mình bới tới bới lui. Quả nhiên bên cạnh lại có phát hiện mới. Nhìn thì thấy nhỏ ghê, nhưng nhổ lên rồi thì cũng không nhỏ lắm, khoảng 4 cm, chắc là một nhà 3 cây. Hôm nay nhặt tùng nhung đúng là không dễ. Lên nồi 4 tiếng, 2 người nhặt được chừng này. Chắc khoảng 3 cân thôi. Trời ơi đúng là quá vất vả. Hôm nay về nhà thôi. Mưa trên núi càng to thì nấm trên núi càng nhiều. Đợi mưa lớn vào rừng tìm nấm gan bò cúng đỏ. Nhìn kìa, khắp đất toàn là nấm. Vừa lên núi đã gặp ngay cây nấm trong mơ của mình. Đẹp quá đi mất. Mập ú nu luôn. Đây là nấm gan bò cúng đỏ, loại to có nhất trong họ này. Nghe nói có thể to bằng sừng bò luôn. Người địa phương gọi là nấm gan bò. Bên cạnh mấy cây màu vàng này cũng rất ngon. Người có mùi giống mơ chín. Là nấm mồng gà, nổi bật trên nền rêu xanh. Cây nấm gan bò này nhìn càng đẹp hơn. Một em mập nhỏ xíu, màu xanh này nhìn như viên ngọc lục bảo trên đất. Cảm giác như 2 cây dính vào nhau vậy. Bạn đoán xem mình phát hiện ra gì? Đây là nấm gan bò mũ cam. Sao mà to dữ vậy? Giống nấm thông ghê. Hoa rừng vừa rụng xuống, bên cạnh lại thấy cả đống nấm kèn. Ở nhiều nước, nó được xếp vào nhóm không ăn được hoặc ăn được nhưng không khuyến khích. Phát hiện một cây nấm gan bò núi cao. Nhìn thì đẹp, nhưng ăn cực kỳ đắng. Màu của nó trong rừng rất nổi bật. Một loại nấm treo ăn vào rất cay, gây khó chịu được tiêu hóa. Cái đen thui này là nấm gì vậy? Bạn đoán xem, đây là nấm gan bò hình nón thông, đen xì nhưng nghe nói ăn được. Nấu canh lên nước cũng đen luôn, cái màu vàng dưới đất này. Bạn đoán là nấm gì? Là một cây nấm gan bò mũ cam bị nắng chiếu làm teo lại. Cây trên gốc này là nấm độc.
Không được chạm cũng không được ăn. Nhìn giống nấm mồng gà ghê. Cầm lên nhìn kỹ mới biết không phải. Đây là nấm gì vậy? Mình không biết, nhờ cao nhân giải đáp. Đây là nấm trẹo màu trắng. Không ăn được vì vị khó chịu, cay và đắng. Cây dưới đất kia là cực độc, tuyệt đối không được dùng tay chạm vào. Phải phá hủy luôn, độc tính quá mạnh. Cái trên gốc cây này lại là nấm gì nữa? Không biết thì bỏ đi. Đây là nấm mồng gà. Vị cực kỳ tươi ngọt, ngon lắm luôn. Mấy cây nấm nhỏ xíu dày đặc nhìn như chuyện cổ tích. Cầm lên cho đã tay thôi. Không ăn được đâu nha. Cặp nấm song sinh này nhìn thì đẹp, nhưng không ăn được, có độc đường ruột. Lại phát hiện thêm nấm đỏ. Một cây nấm đỏ giá nhìn hơi sai sai, có độc. Dưới chân lại là nấm lạ gì nữa đây? Chụp lại cho bạn xem. Nhìn sơ là thấy có độc rồi, không ăn được. Cuối cùng cũng tìm thấy nấm gan bò cuống đỏ. Chỉ cần thấy một cây. Trong bán kính 1 km đảm bảo có cả đống. Quả nhiên bên trái 3 mét có một cây, bên phải lại có thêm. Xem ra hôm nay chúng lớn rồi. Đúng là mưa càng to thì nấm càng nhiều. Cây này giá quá rồi thì phải. Thôi thì mình cũng dáng mang về. Một cặp song sinh nè. Đầu mập mà bị rớt mất rồi. Bên cạnh còn một cây nhỏ xinh, suýt nữa là bỏ sót. Nhỏ thôi nhưng mùi vị rất ngon. Lại thêm một cây hàng tuyển, dáng nụ đẹp trai, chân dài miên man. Hoa rừng lại rụng, lại phát hiện thêm một cây như vậy. Chất lượng cực kỳ tốt. Mình rất thích, đi thêm hơn 10 mét, lại thấy cả một ổ trong rừng nguyên sinh. Chỉ cần thấy một ổ là nhặt nấm không xuể luôn. Phải nhặt nhanh thôi, sắp mưa to nữa rồi. Chạy đua với thời gian. Hôm nay thu hoạch cũng ổn, tạm, nhặt được một ít. 3 tiếng đồng hồ nhặt được chừng này. Quá là vô lý luôn. Vừa lên núi đã gặp ngay món to thế này. Wow, wow wow wow. Trời ơi, có vô lý không? Bạn tự nhìn coi. Dài tận 30 cm. Wow. Wow. To dữ luôn ha ha, phải hơn 30 cm đó. Chắc phải gần 45 cm rồi đó. Trong bụi có không phải bất ngờ thì cũng là hù người. May quá, lần này là bất ngờ chứ không phải giật mình. Một em nấm có thân dài ơi là dài. Nấm gan bò đúng là đỉnh, nhìn non xanh mướt luôn. Chất lượng này xếp loại 1 luôn đó. Đã ghê. Trong bụi cỏ sâu thế nào cũng có hàng to. Bạn mình nhìn nè. Cái này là gì nữa đây? Nhìn còn to hơn cả bàn tay mình. Gặp loại này là phải quay lại liền. Vỗ vỗ cho bào tử rơi ra chút. Đây chính là loại bạn mình hay gọi là nấm hamburger. Người càng lanh càng dễ nhặt trùng nấm gan bò to. Nhìn là biết bị sâu ăn rồi. Trong bụi cỏ lại giấu thêm một em dễ thương nữa. Loại này cũng thuộc hàng xịn. Đã ghê, dáng dài đẹp luôn. Hoàn hảo thật sự. Đúng là bất ngờ nối tiếp bất ngờ. Lại thêm một cây hàng to nữa. Người càng thông minh, đi đâu cũng nhặt được nấm gan bò. Bạn mình thấy đúng không? Mu nấm này to bằng cả cái mặt luôn. Đúng kiểu siêu to khổng lồ. Đã gì đâu. Cảm giác này ai hiểu cho nổi. Mấy cây nấm gan bò thôi là đã làm đầy cái gu rồi. Xông lên rừng phía trước nhặt nấm gan bò tiếp. Không ngờ chim đến muộn mà vẫn có sâu ăn. Giờ cũng hơn 1 giờ rồi. Vậy mà vẫn còn nấm gan bò xịn chờ mình. Hái một cái. Trong lòng sướng dân luôn. Nấm béo hàng tuyển, phải quay kỹ mới được. Cây nấm này có độc nha. Gây viêm ruột dạ dày, nên nhặt nấm gan bò vẫn an tâm hơn. Bên trái lại có một cây, hôn luôn, chất lượng ổn áp. Nhặt luôn cho vào gùi. Tiếp tục đi qua đồi phía trước, tìm thêm nấm gan bò ngon. Mời các bạn nghe sâm. Khó khăn là mới nhặt đầy được một giỏ. Tổng cộng mất hơn 18.000 giây. Bụng cũng đói rồi. Về nhà thôi.